chào quý bà con. Hôm nay Quyền cùng với anh em công ty tôm giống Bình Minh ghé thăm ao của chú Năm và xem chú Năm thu hoạch cái ao tôm sú Giao Bá Bình Minh của chú. Quyền xin mời quý bà con mình cùng theo chú để xem chú đổ lú nha. Sú này là mình nuôi bữa nay nó được lúc mình thu là nó có mới 2 tháng 6 ngày. 2 tháng 6 ngày, 7 ngày. 7 ngày nữa hả chú? Là thời điểm đó là mình thu size nó cũng nhiêu con? Khoảng nhiêu con? Size nó 26 con. 26 con đó hả? Quá trời luôn. Là mình thu giai đoạn đó là mình ngưng đấy ha. Rồi tới giờ mình mới đặt tiếp nữa. Cái sú này là mình thả, chú thấy là cái tốc độ lớn của nó so với con tôm địa phương mình là nó khác nhiều không chú? Ấy hơn, nó mà mau lớn hơn. Cái lúc mới đầu mà chú nghe nói tôm Giao Quá này mà nuôi size lớn vậy, là chú có thấy cái gì nó lạ không? Không đâu, bởi vì mình là nông dân mà mình nghe con tôm mà Giao Quá mà nó mau lớn thì mình chịu rồi. Mà rút ngắn thời gian thu hoạch. Dạ đúng rồi. Rồi đặng mình nuôi được nhiều lần. Dạ. Thì trong cái quá trình mình nuôi con tôm này á chú Năm, là mình thấy là nó có cái gì ưu điểm hoặc những cái trong cái quá trình mình nuôi xử lý môi trường nữa có gì khác với so với sú thường không? Nó thì cũng như hồi nào giờ thì xử lý môi trường thì cũng như là tôm thường vậy thôi à. Dạ. Bởi vì hàng năm thì tới vụ thả thì chú cũng xử lý nước đâu đó đàng hoàng ổn định rồi. Dạ. Mình mới thả con giống. Có nghĩa là mình cũng gây tạo thức ăn tự nhiên mình nó nhiều rồi bắt đầu mình thả giống vô nha. Trung vuông mình thấy có thức ăn tự nhiên nó có, như chợ ốc gạo đồ có rồi ăn. Rồi nước đồ nó tốt rồi là mình thả. Dạ. Nếu như chú thả vậy là chú thấy tỷ lệ đạt nó cao không hả chú? Năm nay thì con Bình Minh này thấy như vậy là nó đạt đó. Đạt chứ thường như mấy năm trước á, là thả mấy con giống địa phương á là nó không bằng. Nó không bằng nha. Tỷ lệ đạt nó thấp hơn ha. Quá bò luôn. Quá thì hả? Được thấy mê quá. Cái này là mình hổm mình đặt là được cái cử của hổm mà mình dở là bán được nhiêu tiền này chú? Bữa hổm đặt bữa hổm có đâu cũng 7 ngày hay gì đó. 7 ngày mà bán được cũng có 8 mấy triệu à. 8 mấy triệu rồi đấy ha. Là thời điểm đó là mới có 2 tháng 6 7 ngày đó. Là bắt hàng nhiêu con chứ chú? Đó thì bữa đầu tiên thì 26 con. 26 con. Rồi mình bắt ngày là nó nhảy đầu con xuống vào. Nhảy lên con 26 rồi từ tới bữa cuối cùng nghỉ đó là. Nhưng mà bữa nay cô thấy là mình mới đặt lại cái bữa đầu tiên nào phải không? Bữa này bữa đầu tiên. Dạ. Mà này là chưa có vô nước nữa. Chưa ngay con nước mà nó chảy vậy đó hả? Thì là tôm này của chú là còn dày lắm. Là chú bắt hôm nay một cái đợt hổm như đợt này thì chú tính đầu con nó là khoảng được nhiêu rồi cái đợt đầu tiên á? Đợt đầu tiên khoảng chắc cũng cỡ 10.000, trên 10.000 con hay gì ạ? Trên 10.000 rồi ha. Cái này mình thả sú vậy là mình có nuôi ghép con gì dưới đó không chú? Cái này cua. Ghép cua ha. Dạ. Thả cua. Cua như đó lá cua nó dính đó mà nó chưa còn nhỏ thành ra không có bắt. Rồi cái này mình nuôi vậy là trong quá trình mình nuôi là chú có quánh vôi hay là vôi chứ gì theo đầu vụ là phải đánh vôi là cho nó pH nó ổn định rồi xử lý vôi rồi cây tạo quánh 3 cái này kia đó cho nó tạo cái thức ăn tự nhiên ha, với nó ổn định cái môi trường. Thường là chú xài như 4 hectare này của chú là chú xài khoảng bao nhiêu vôi? Vôi này thì cái này hôm trước đầu vụ là chú xài tới 10 có gãi có 15 bao vôi à. Là chú lúc đó là chú gãi vôi khô ha. Vôi ấy. Vôi đáy. Vôi khô mình vôi đá đó mình phi ra mình tạt đó. Dạ là 4 hectare này chú gãi 15 bao. Có 15 bao. Dạ. Rồi mình lấy nước vô cái mình quýnh vô canxi có cái mình quýnh men. Men xuống cho nó men với cho nó ấy đó, cho nó mà xử lý nước á. Dạ. Men xử lý nước. Quá trời bữa nay chạy dữ rồi chú ơi.
Cái này như vậy 4-5 kg á chú. Ủa này tôm bự bự không nè? Tôm bự dữ à? Cái này chắc cỡ mười mấy con gì hả chú? Bữa nay con thấy lên nó to lắm nè, to hơn đợt trước chú đặt không? To hơn phải không? Lớn hơn đợt trước rồi. Ôi. Mà cái này thì nó lấy nè, nó dính vô cái bầy tôm nối nè. Chứ không là không có là của nó là. Ủa, con mới sắn này chúng con cua. Cua. Ủa cứ nhỏ nhẹ chúng cua. Quá chừng. Tại vì thiếu cái đòi đi theo chú đổ xuống rồi hả? Thấy ham. Chú nuôi ao của chú gì là chú đâu có cho ăn gì hả? Đâu có cho ăn. Chú Năm. Cái này đâu có cho ăn. Dạ. Vuông chú đẹp quá. Không. Đây. Dở được con chú giật đúng không? Giật chứ. Vô là nó chìm rồi. Ồ cái này dữ thiệt. Cái này chạy quá thì điều. Không ngay con nước mà chạy dữ chú. Biết. Quá. Thấy ham quá. Năm rồi là vụ rồi là chú làm chú thải chú có thải xuống Bình không? Không. Dạ. Chỉ có mới năm nay à. Năm nay ha, rồi rồi là hiệu quả cao không chú? Cũng được nhưng mà mình tính ra năm nay gì là ngon hơn năm rồi. Lợi nhuận cao hơn ha. Rồi với lại là năm rồi là con thả con tôm địa thường là nó đâu có lớn gì. Dạ. Năm rồi là chú thả con tôm thường nó là khoảng mấy tháng? 3 tháng là 3 tháng trên đó. Về chú thu sang rồi nó là lúc chú thu hoạch là 30 mấy con. 30 mấy con mà gần 3 tháng mấy hả? 3 tháng. 3 tháng nha. Tính ra là ông chậm hơn này hơn tháng rồi. Này nước mình giữ ổn định không chú? Có ổn định. Có cũng như là nắng quá nó cũng đi nước vậy. Rồi lâu lâu mình bơm chăm. Cái này là nước trên đầm mình là khoảng mấy tấc ha chú Năm? Cái này hả? Dạ. Cái này chắc 6-7 tấc à. 6-7 tấc là nó giữ ổn định trên đầm vậy ha. Rồi cái mương bao của mình là bao nhiêu? Mương bao hả? Dạ. Mương bao sâu hơn. Cái bao là cái mương mình là bề ngang là 3 m. 2,5 m à? 2,5 m. Sâu khoảng cỡ chắc cũng cỡ 7-8 tấc à. 8 tấc, 8-9 tấc vậy. Dạ. Cái này trong quá trình mình nuôi là chú có quýnh men hay là khoáng gì định kỳ không? Không có thời gian mà đánh lâu đánh men chắc cũng cỡ mười mấy 20 ngày dạ. Một lần. 10 mấy 20 tháng thì đâu thì khoảng nửa tháng mình quýnh men định kỳ lần đúng không? Rồi ít lắm. Dạ. Hồi đầu vụ tới giờ là khoáng là tao mới có làm có 2 lần đó mày biết á. Dạ. Còn men được 4 lần. 4 lần men. 4 lần men thì chú quýnh định kỳ vậy cũng ổn rồi. Tháng chú quýnh 2 lần. Đúng không? Tháng quýnh 2 lần vậy thì nó đúng rồi, tại quán canh mình không cần quýnh nhiều. Men nên tính làm cho nó sạch đó. Dạ, nhưng mà chú xài gì chú thấy con tôm là nó bóng nó đẹp tôm đúng không? Mà nước nó cũng ổn định. Cái này cũng chạy nhiều. Con thấy chú nãy giờ cái nào nó cũng chạy nhiều hết trơn chú ơi. Lúc nãy giờ chạy đều không ạ? Trời, thấy ham thiệt. Lên tới trên rồi. Lên tới trên luôn, tới cái miệng trên luôn nè. Cái này vụ tới mình có cua luôn, dính cua luôn. Cua cho nó riêng mới được, để nó kẹp. Rồi cho con cua nó thật. Tôm này chắc bữa nay nó còn khoảng cỡ 17 con. Nếu mà không có dính bầy tôm nhỏ này gặt của nó không là cỡ 20 mười mấy con trở lại. Mấy con trở lại tôi thấy nó quá bự. Theo chú Năm thì cái con sú da quái này là mình nuôi nó là mình chuẩn bị nước no kỹ là tỷ lệ đạt nó cao phải không chú? Đâu đó xử lý cho nó ổn định môi trường được ra hang là ổn định rồi hang. Dạ. Rồi thả là đạt. Chứ mình không có cần gấp thả phải không? Quan trọng là xử lý nước cho nó ổn. Nhưng mà cái giống này chú thấy là về cái vấn đề bệnh trên tôm rồi nó cũng ít phải không chú? So với cái ở địa phương. Không mà không biết làm sao mình không biết nha. Dạ, chứ thật ra thằng này năm nay thì đầu vụ tới giờ chưa có gì trơn phải không? Đấy đấy. Chú thu sú gì da quá gì mấy ông ở shop nó không có hỏi thăm được không? Hỏi bắt giống gì được không chú? Có. Vậy đó. Cái nào nó cũng chạy đều.
cái mô hình trên đây là đa số bà con mình nuôi tôm sú kết hợp với cua là nhiều ha chú. Cua, sú với cua. Màu nước này chú làm xử lý đẹp quá. Nước này đẹp. Cái này chắc ít hơn cái nào hơn kia. Con thấy là cái nào nó cũng vậy chứ. Coi chừng nó đậy nhóc rồi đây ghê chứ. Nó chìm chứ không? Rồi đó. Nó vô nhiều quá nặng nó ghi cái đuôi mà. Còn con dính trên gì chú. Cũng tới trên luôn. Quá đã. Thấy hàm quá. Trời trời. Thấy hàm quá. Hết điện chưa? Ít gì cũng đâu. Hết chưa? Nó đều đều gì luôn hả? Hình như cái này cái thứ 6 thứ 7 vậy hả? Mà nó cũng chạy đều đều y chang vậy luôn. Còn 3 cái nữa. 3 cái nữa ha. 6 cái rồi. 3 cái nữa. 3 cái 3 xô. 3 cái là 3 xô đó. Quá tuyệt. Năm nay mà cái giá tôm này mà nó có giá nay tính ra giá như vậy thì nó ngon hơn năm rồi. Năm rồi là tôm size 30 là chú bán có 155.000 chứ nhiêu. Dạ, năm nay nó cũng có giá nè, nhưng mà nếu mà năm nay có giá mà lại lúc này bị dịch đề ra nó còn sụt ký 10 mấy ngàn đó. Dạ, chứ lúc đầu là tôm này là 200 mấy rồi. Đúng rồi. Năm nay hàng 30 con nó 200 mấy đồng mà. Mà bây giờ nó còn có 100 mấy à. Dạ. Nếu mà tính ra mình nuôi sú dao quá thì chú thấy là cái thời gian nó nuôi nó ngắn như vậy thì mình nuôi được nhiều lần. Năm. Dạ đúng rồi. Ví dụ như cái tôm kia một năm mình chỉ nuôi mình thả được có 2 lần à. Dạ. Mà thằng dao quá này mình quất được 3 lần. 3 lần ha. Cũng tính ra nó cũng hay. Nó giúp cho bà con mình cũng nhiều cái điều kiện để mình có thêm cái thu nhập. Tính ra sú dao quá mình bên này người ta khuyến cáo mình nuôi cũng đúng, phải không chú? Theo chú thì mấy ổng khuyến cáo mình nuôi mà độ mấy chú con à. Thì thời gian nuôi thì cũng ngắn, thì chi phí về con giống thì nó cũng tiết kiệm hơn, thì cái độ an toàn thì chú thấy như sao, nó cũng đỡ hơn đúng không? Quyền cùng với anh em mình kính chúc quý bà con mình một vụ mùa thành công, được mùa được giá. Kính chúc quý bà con mình thật nhiều sức khỏe. Xin trân trọng cảm ơn.